Vâng, với những chia sẻ vừa rồi của anh thì anh đánh giá như thế nào về tiềm năng của MBBank trong tương lai ạ? Nói chung, tóm lại là với tỷ lệ CASA cao và biên lợi nhuận cao, đồng thời là khẩu vị rủi ro cũng chặt chẽ, và quan trọng là họ cũng đã có một cái bộ đệm rất là tốt, là họ đã trích lập dự phòng khá nhiều. Thì tôi nghĩ là trong giai đoạn tới thì MB cũng sẽ phát triển khá là ok. Dĩ nhiên là chúng ta cũng phải lưu ý là trong nửa cuối năm nay thì có thể tức là ảnh hưởng của Covid ấy, thì MB họ cũng đã tuyên bố là họ sẽ giảm lãi vay cho rất là nhiều đối tượng khách hàng khác nhau. Thì cái lượng giảm lãi vay đấy cũng sẽ có thể ảnh hưởng một chút đến lợi nhuận của họ trong nửa cuối năm nay. Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Chứng khoán không ngán. Quý vị thân mến, ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng gặp lại chuyên gia cổ phiếu của ngành ngân hàng, anh Việt Anh. Vâng, xin chào các bạn. Anh Việt Anh này, trong những số trước thì chúng ta đã cùng phân tích khá nhiều mã của ngành ngân hàng, ví dụ như là CTG, một ngân hàng quốc doanh, hay là ACB, VPB. Ngày hôm nay thì không biết là anh Việt Anh sẽ đem đến mã nào và của ngân hàng nào ạ? Hôm nay chắc là chúng ta sẽ cùng tiếp tục nói chuyện về một ngân hàng rất là có uy tín trong top đầu của thị trường, đó là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội. Vâng, đối với Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội thì Huyền thấy là thời gian gần đây tên tuổi này cũng được phủ sóng khá là mạnh trên thị trường, đúng không anh? Xin mời anh Việt Anh sẽ cùng điểm qua đôi nét về chặng đường lịch sử hình thành cũng như là phát triển của MBBank ạ. Thì ngân hàng gọi là MBBank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội, thì họ được thành lập vào năm 1994. Thì lúc đầu thì họ chỉ có số vốn điều lệ là 20 tỷ đồng. Thì chủ yếu là cái hệ sinh thái khách hàng ban đầu của họ phục vụ là những khách hàng và những cái doanh nghiệp, hoặc là trong cái hệ sinh thái của quân đội Việt Nam. Cái giai đoạn 2005 trở đi thì họ bắt đầu thay đổi chiến lược và bắt đầu đổi mới để mở rộng cái quy mô hoạt động hơn ra đến cái nhóm khách hàng rộng hơn. Thì họ cũng tổ chức lại cái hình thức hoạt động, tức là các đơn vị kinh doanh của họ bắt đầu chia ra thành như các ngân hàng thương mại cổ phần khác, tức là sẽ có khách hàng cá nhân, khách hàng doanh nghiệp nhỏ, khách hàng doanh nghiệp lớn và các khối định chế tài chính, vân vân. Những năm gần đây ấy, mọi người thấy là MB rất là khác trước đây, đúng không ạ? Bởi vì chuyển đổi số. Nhưng mà chúng ta có thể thấy là ví dụ như năm 2019 khi mà MB thay đổi thương hiệu ấy, chúng ta thấy là thương hiệu mới của họ có thể ban đầu tôi thấy trông hơi lạ, nhưng mà về sau thì thấy quen, thì cảm giác là trông nó hiện đại hơn và nó cũng thân thiện hơn. Và chúng ta thấy là trong cái giai đoạn 2017 đến 2021 thì MB họ đặt ra cái định hướng, ngoài cái việc là trở thành ngân hàng thuận tiện nhất về mặt công nghệ, thì họ cũng đặt ra mục tiêu là vào top 5 trong hệ thống ngân hàng, bao gồm cả ngân hàng quốc doanh luôn. Thì chúng ta có thể thấy là họ tăng trưởng rất là mạnh mẽ trong những năm qua. Tổng tài sản của họ tăng gấp rưỡi, và cả dư nợ, cả huy động cũng đều tăng rất là mạnh. Và kể cả vốn chủ của họ trong 2 năm trở lại đây cũng tăng khá là nhanh. Và vừa mấy tháng trước thôi, tháng 8 năm 2021 này, thì họ lại thực hiện là chia trả cổ tức với tỷ lệ là 300%, thì tăng thêm gần 10.000 tỷ vốn điều lệ. Thì hiện tại vốn điều lệ của họ đã lên đến 38.600 tỷ, tức là còn cao hơn cả mức của Vietcombank. Đó. Thì tôi thấy là cái giai đoạn này là một cái giai đoạn phát triển rất là thần tốc của MB. Vâng, như anh Việt Anh vừa mới chia sẻ thì sau khi mà chuyển đổi số thì MBBank đã thực hiện cái độ phủ nhận diện thương hiệu của mình một cách rất là vượt trội và hướng đến đối tượng khách hàng trẻ hơn, đúng không ạ? Và tôi thì được biết rằng là lãnh đạo của MBBank cũng xuất thân từ quân đội. Vậy thì điều này có tạo ra cái điểm gì khác biệt trong chiến lược phát triển của MBBank so với các ngân hàng khác không ạ? Vâng, thì chắc là chúng ta cũng sẽ cùng trao đổi về cái định hướng lãnh đạo và quản trị của MB. Thì tôi thấy là Chủ tịch Hội đồng Quản trị của MB ấy là Thượng tướng Lê Hữu Đức. Từ năm 2011 đến giờ thì tôi thấy là ông đã ghi dấu rất là đậm nét vào cái việc mà chỉ đạo xây dựng và mô hình quản trị của MB. Thì như chúng ta thấy là ông nhậm chức vào cái giai đoạn mà bắt đầu vào cái đoạn cơ cấu, và chúng phải thay đổi lại cả cái hệ thống ngân hàng, không chỉ là ở MB và các ngân hàng khác. Nhưng dĩ nhiên chúng ta biết là quân đội thì thế mạnh là kỷ luật. Thì là ông đã đưa vào cái bản sắc quân đội trong cái văn hóa doanh nghiệp MB mà gọi là cộng hưởng, để tăng cái tính hiệu quả của doanh nghiệp. Với phương châm của ông là kỷ luật nghiêm, thượng tôn pháp luật, hiệu quả an toàn, không sợ cạnh tranh và có trách nhiệm với xã hội. Thì chúng ta có thể hiểu là như thế thì cái hoạt động kinh doanh của MB nó sẽ hướng đến bền vững hơn và an toàn hơn về mặt cho vay. Và tôi thấy như chúng ta vừa nói đấy, là họ vẫn đang rất là tập trung vào cái mảng công nghệ. Thì hiện đang triển khai hơn 22 dự án khác nhau, phát triển về những cái mảng khác nhau về số hóa, về từ quản trị rủi ro này, vận hành đến cơ sở dữ liệu, hạ tầng, và chủ yếu là về bán lẻ. Và không chỉ là ở MB mà ở trên toàn bộ cái hệ sinh thái các công ty con trong tập đoàn của họ nữa. Vâng, anh Việt Anh vừa mới chia sẻ là MBBank cũng rất chú trọng đến phát triển hệ sinh thái. Anh có thể chia sẻ cụ thể hơn về hệ sinh thái của MBBank?
Vâng, thì tôi thấy là so với các ngân hàng thương mại cổ phần thì MB cũng là một ngân hàng mà có cái hệ sinh thái rất là đầy đủ các công ty tài chính liên quan nổi bật trên thị trường, ví dụ như công ty cổ phần chứng khoán MB. Xong rồi họ cũng có công ty bảo hiểm quân đội này, trong có 1.300 tỷ vốn và top 6 thị phần. Rồi đấy là bảo hiểm về phi nhân thọ. Còn bảo hiểm nhân thọ thì họ có MB Ageas là hợp tác với một số đối tác nước ngoài. Thì từ năm 2016 đến giờ thì hiện tại cũng đang phát triển rất là tốt, bởi vì họ có cái lợi thế là phát triển bancassurance trên cái kênh bán của hệ thống MB thì rất là tốt. Ngoài ra thì họ có công ty quản lý quỹ MB với quy mô 300 tỷ vốn và công ty tài chính MB Sensei. Thì MB Sensei cũng là công ty tài chính tiêu dùng ở trong top 4 công ty lớn nhất Việt Nam, tức là ngoài FA Credit rồi Home Credit và HD Saison thì MB Sensei cũng là top 4. Có lẽ chính cái bản sắc và văn hóa quân đội đã tạo nên một cái dấu ấn khác biệt trong quá trình phát triển và chuyển đổi của MB Bank, đúng không anh? Vậy còn về tình hình tài chính của ngân hàng này thì như thế nào? Vâng, thì chúng ta có thể cùng nhìn ở trong bảng đây. Có thể thấy là về tiền gửi khách hàng thì từ năm 2016 cho đến bán niên năm nay thì là tăng từ khoảng 200.000 tỷ lên đến gần 350.000 tỷ. Tức là bình quân là 12% một năm, và nếu mà tính số tuyệt đối thì tôi nghĩ là tăng khoảng tầm 75%. Dư nợ của họ thì tăng hơn gấp đôi, từ 148.000 lên 320.000. Tổng doanh thu hoạt động của họ thì tăng từ 9.800 tỷ năm 2016 lên đến năm ngoái là 2020 là đã lên đến tới 27.000 tỷ, tức là tăng hơn gấp 3 lần. Thì chúng ta có thể thấy ở đây là một cái điểm nhấn là tuy là dư nợ của họ tăng ở cái mức gấp đôi thôi, nhưng mà lợi nhuận của họ lại tăng gấp 3. Nếu mà chúng ta tính tỷ lệ tăng trưởng kép thì dư nợ của họ tăng trưởng trung bình là 20%, thế nhưng mà tổng thu nhập hoạt động tăng trưởng là khoảng mức 30%, tức là cái hiệu quả nó khá là cao so với cái quy mô. Thì riêng đến nửa đầu năm nay thì cái thu nhập hoạt động của họ cũng tăng trưởng khá là tốt, 40% so với cùng kỳ, đạt được 18.000 tỷ. Nếu mà chúng ta bóc tách sâu hơn, chúng ta có thể thấy là trong thu nhập hoạt động của họ thì thu nhập từ lãi là 12.000 tỷ cho bán niên năm nay, và thu nhập từ phí là 2.000 tỷ. Thì cái mức thu nhập từ phí của họ, tôi có thể muốn nhấn mạnh ở đây là tăng rất là mạnh trong những giai đoạn qua. Thì năm 2016 thu nhập từ phí của họ mới chỉ có khoảng 600 tỷ. Thì đến năm 2019, 2020 đã tăng lên 3.500, tức là tăng lên khoảng 5 đến 6 lần. Và nửa đầu năm nay thì cũng được khoảng 2.000 tỷ, tức là tốc độ tăng trưởng vẫn là tốt, và cái mức tăng trưởng kép là khoảng trên 50%. Nếu mà chúng ta đi sâu hơn về cái cấu phần doanh thu của họ ấy, chúng ta có thể thấy là một ngân hàng muốn phát triển bền vững thì họ nên càng đa dạng cái nguồn doanh thu của họ thì càng tốt. Thì MB là một ngân hàng làm khá là tốt việc này, tức là cái phần chúng ta vừa nói là tăng trưởng thu nhập dịch vụ của họ rất là cao. Thì hiện tại trên cái tổng cái cấu phần của họ ấy, thì thu nhập dịch vụ của họ đã chiếm khoảng 15-16%, và cái thu nhập về lãi thuần của họ chỉ chiếm khoảng tầm 70%, tức là họ giảm cái sự phụ thuộc vào cái mảng tín dụng hơn và tăng phát triển những cái mảng khác, thì nó sẽ an toàn và tốt hơn cho cái việc tăng trưởng về dài hạn. Vậy còn về các chỉ số liên quan đến hiệu quả hoạt động của MB Bank thì sao thưa anh? Vâng, thì chúng ta đã nói về những cái số liệu tuyệt đối, thì chúng ta sẽ cùng nhìn vào một cái hệ số đánh giá hiệu quả hoạt động. Thì ở đây chúng ta có thể thấy là CASA của MB là thực ra là từ đầu giai đoạn này họ đã có một cái lợi thế là CASA của họ rất là tốt rồi, và hiện tại họ vẫn duy trì cái mức CASA ở mức rất cao, 33-34%. Có thể nói là thuộc một trong top 3 ngân hàng có CASA cao nhất hệ thống. Về NIM thì chúng ta thấy là trong giai đoạn từ 2016 đến 2020 thì NIM của họ cũng cải thiện đáng kể, từ khoảng 3,3% lên đến hiện tại là khoảng tầm 4,8%, tức là cũng tăng đâu đó khoảng 150 điểm cơ bản. Và chi phí thì chúng ta có thể thấy là tỷ lệ CIR, tức là tỷ lệ chi phí ấy, thì như tôi cũng đã nói ấy, là các doanh nghiệp về ngân hàng họ đang đều đẩy mạnh về cái việc mà phát triển công nghệ đi kèm với cái việc giảm chi phí. Thì cái cấu phần chi phí của họ trước đây là khoảng tầm 42%, thì bây giờ đã được đưa xuống cái mức 32,5%, tôi nghĩ là khá là tốt. Cơ doanh nghiệp ở tầm dưới 30% có thể gọi là rất là hiệu quả. Ngoài chi phí hoạt động ra thì cái chi phí khác cũng rất quan trọng, đó là chi phí nợ xấu, chi phí dự phòng. Thì chi phí dự phòng của MB cũng ổn định ở quanh cái mức là 20-22% trong suốt cái giai đoạn qua. Vâng, nói về chi phí dự phòng thì tự nhiên chúng ta cũng sẽ đi luôn đến chất lượng tài sản. Thì như ở phần trước tôi cũng đã chia sẻ là về mặt
ý chí của lãnh đạo thì bên ngân hàng thương mại cổ phần Quân đội thì họ rất là cẩn trọng trong cái việc mà quản lý rủi ro. Chúng ta có thể thấy rõ ràng ở trong cái tỷ lệ nợ xấu của họ đã giảm rất là, tức là họ đã xử lý rất là mạnh tay về tỷ lệ nợ xấu trong cái giai đoạn qua. Và chúng ta thấy là tỷ lệ nợ xấu từ cái giai đoạn 2016 cho đến 2020, kể cả qua cái giai đoạn khó khăn của Covid ấy, thì cũng đang giảm ở mức rất là cao. Tức là nếu mà tính tỷ lệ nợ xấu từ nhóm 3 đến nhóm 5 thì 2016 là 1,3%, thì đến năm 2020 chỉ còn có 1,1% và hiện tại đã giảm xuống dưới 1%. Còn nếu chúng ta thận trọng hơn, chúng ta tính thêm cả nhóm 2 vào thì chúng ta có thể thấy là từ số liệu của 2016 là khoảng 2,8% thì bây giờ cũng chỉ có khoảng 1,5% thôi. Đây cũng là một trong những cái mức mà tương đối thấp so với toàn hệ thống. Tỷ lệ dự phòng bao nợ xấu của họ luôn luôn là ở mức trên 100%, và nếu tính đến nửa đầu năm nay thì nó còn cao hơn. Đó. Vâng, có thể thấy là các chỉ số CASA và NIM thì tăng đều, chi phí và nợ xấu thì cũng trong tầm kiểm soát, đúng không anh? Như vậy thì dường như là các chỉ số của MB Bank khá là tốt. Liệu rằng khi chúng ta đem những chỉ số này so sánh với các ngân hàng khác thì MB Bank có điểm gì vượt trội hơn không ạ? Ở trong bảng, ở đây mọi người có thể thấy là đây là số liệu vào bán niên năm 2021 này. Thì chúng ta sẽ đánh giá từng điểm một. Về tăng trưởng lợi nhuận thì MB vẫn đang rất là ấn tượng. Về mặt NIM đi, là về biên lãi dòng, chúng ta có thể thấy là biên của họ đang rất là cao ở mức 4,8%, tức là cao hơn rất nhiều so với trung bình ngành. Cũng có thể gọi là một trung bình ngành khoảng tầm 4% thì biên của họ tầm 4,8%. Về tỷ lệ CASA như tôi vừa nói vừa nãy thì là họ đứng thứ 2, đứng trong luôn luôn ở trong top 3, tức là chỉ có Techcombank, Vietcombank và MB thôi. Thì nếu mà đem so với toàn ngành khoảng tầm 20,4%, là CASA của họ ở mức gần 35%, tức là họ cao hơn rất nhiều so với toàn ngành. Thì với cái chúng ta thấy hai cái này nó rất là liên quan đến nhau, bởi vì họ có tỷ lệ CASA cao, thành ra giá vốn của họ rẻ, mà giá vốn của họ rẻ thì NIM của họ lại được cải thiện, và như thế lại tạo ra lợi thế rất là lớn cho họ. Và với cái NIM tốt thì họ lại có quyền, họ được kiểu chọn lọc hơn về cái chất lượng tài sản, tức là họ cho những khách hàng có tốt uy tín hơn để vay, bởi vì họ có thể đưa ra được cái lãi suất vay nó tốt hơn. Đó, và dẫn đến là cái tỷ lệ chất lượng tài sản ở đây chúng ta thấy là tỷ lệ nợ xấu. Ở đây tôi tính luôn là từ nhóm 2 đến nhóm 5, tức là chúng ta đang cẩn trọng và tính từ nhóm 2 nhóm 5 của họ là 1,5%. Nếu mà chúng ta đem so với trung bình ngành ở mức 2,7%, tức là thấp hơn rất là nhiều, gần như là gần bằng một nửa. Và mặc dù là với tỷ lệ nợ xấu đã thấp hơn như thế thì cái tỷ lệ dự phòng bao nợ xấu của họ cũng đang rất là thận trọng ở mức là gần 120% so với cái nhóm 2 đến nhóm 5 đấy. Tức là cao hơn khá là nhiều so với trung bình ngành ở mức 85%. Nên tôi đánh giá là khá là ấn tượng. Vâng, với những chia sẻ vừa rồi của anh thì anh đánh giá như thế nào về tiềm năng của MB Bank trong tương lai ạ? Vậy thì để tóm tắt lại, chúng ta cùng đánh giá về cái góc nhìn tổng quan về cái kỳ vọng trong tương lai của MBB. Thì tôi thấy chúng ta phải tóm tắt lại là họ có những cái lợi thế như thế nào. Tức là họ có cái lợi thế là họ có giá vốn rẻ, tỷ lệ CASA dồi dào, và cái khẩu vị rủi ro của họ cũng khá là thận trọng. Ngoài ra có những điểm mà thị trường vẫn chưa nhận xét sát về những cái sự thay đổi của MB trong thời gian gần đây. Tôi thấy là cái việc mà họ đẩy mạnh phát triển bán lẻ ấy, và họ đi theo cái hướng công nghệ ấy, là tôi thấy là thay đổi rất là nhiều cái góc nhìn của chúng ta về Quân đội trước đây. Tức là bây giờ họ là một ngân hàng tôi thấy rất là nhanh nhẹn và cực kỳ nhạy luôn. Họ là một trong những ngân hàng đầu tiên cho kiểu mở tài khoản số đẹp này, xong rồi và mở tài khoản bằng chính số di động của mình nữa, đúng không? Đúng rồi, bằng số điện thoại di động này, xong rồi kể cả những cái rất là nhanh như kiểu là các bạn muốn thiện nguyện tài khoản public, họ cũng làm rất là nhanh. Đấy, thì tôi thấy là cái tốc độ mà bắt chen nhanh như thế thì tức là ngân hàng MB đã biến chuyển thành một ngân hàng rất là năng động, phát triển mạnh sang cái mảng bán lẻ. Thì tôi nghĩ đấy cũng là một cái nền tảng để cho họ phát triển tốt trong tương lai. Nói chung tóm lại là với tỷ lệ CASA cao và biên lợi nhuận cao, đồng thời là khẩu vị rủi ro cũng chặt chẽ, và quan trọng là họ cũng đã có một cái bộ đệm rất là tốt, là họ đã trích lập dự phòng khá nhiều. Thì tôi nghĩ là trong giai đoạn tới thì MB cũng sẽ phát triển khá là ok. Dĩ nhiên là chúng ta cũng phải lưu ý là trong nửa cuối năm nay thì có thể do tức là ảnh hưởng của Covid ấy, thì MB họ cũng đã tuyên bố là họ sẽ giảm lãi vay cho rất là nhiều đối tượng khách hàng khác nhau. Thì cái lượng giảm lãi vay đấy cũng sẽ có thể ảnh hưởng một chút đến lợi nhuận của họ trong nửa cuối năm nay. Nhưng mà nhìn về dài hạn thì tôi vẫn đánh giá là đây là một ngân hàng có rất là nhiều tiềm năng.
Vâng, cảm ơn anh Việt Anh rất nhiều về những chia sẻ, những thông tin rất hữu ích về mã NBBank ngày hôm nay. Và quý vị thân mến, quý vị hãy theo dõi thường xuyên Chứng khoán Không Ngán để cùng với chúng tôi cập nhật những mã tiềm năng tiếp theo trong rổ VN30. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những số tiếp theo. Xin chào các bạn.